Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món gỏi nấm đùi gà ha. Kết hợp nấm đùi gà thì mình kết hợp với lại đậu hũ nè, cà rốt nè, củ hành tây nè ha. Mình ăn kèm với lại bánh phồng tôm á, phồng tôm chay ha, ăn cũng rất là ngon, rất là lạ miệng luôn các bạn. Cái mùi vị đó của nó hơi chua chua nè ha, hơi ngọt ngọt, có mùi thơm của chanh dây, ăn rất là lạ miệng, ăn rất là bắt luôn các bạn. Còn có màu giòn giòn ha, béo béo của cái lại đậu phộng nè, kết hợp với lại rau găm. Thì các bạn muốn biết mình làm cái món này như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Và đây là những cái nguyên liệu để chúng ta làm cái món gỏi nấm đùi gà. Trước tiên thì chúng ta sẽ cần là một cây nấm đùi gà là 150g nha các bạn. Kế tiếp thì chúng ta sẽ cần thêm một cái cây nấm đùi gà lớn 150g và một miếng đậu hũ. Các bạn có thể sử dụng miếng đậu hũ chiên hoặc trắng ha, nửa củ cà rốt, một ít đậu phộng đã rang sẵn, với lại chanh dây nha các bạn, nước chanh dây ha, một củ hành tây nè, 2 trái ớt và một ít rau găm. Đây là 100g bánh phồng tôm chay. Gia vị đi kèm thì mình chỉ có đơn giản thôi các bạn, chỉ là một ít nước mắm chay ha, với lại đường. Như vậy thì là đã xong cái phần nguyên liệu của chúng ta đó các bạn. Bây giờ thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp là bắt tay làm cùng mình nha. Mời các bạn. Trước tiên thì chúng ta sẽ đi cắt những cái miếng đậu hũ này ra các bạn, để chúng ta chiên cho nó giòn nha. Các bạn cắt nó mỏng mỏng, càng mỏng thì hơi khoảng chừng 5 ly là được đó các bạn, để chúng ta chiên cho nó vàng đều hai mặt nha. Các bạn chiên cho nó vàng nhưng mà nó hơi giòn giòn, các bạn đừng có giòn quá. Nếu mà các bạn chiên giòn quá thì một lát nữa chúng ta xắt ra thì nó sẽ bể bấy hết. Nó còn cái phần nấm đùi gà thì chúng ta đã rửa sạch và đã sơ chế xong, thì bây giờ chúng ta sẽ chẻ nó ra, cắt nó ra làm hai các bạn, chẻ nó ra làm tư để chúng ta đem đi luộc nó nha. Đó, các bạn làm như vậy đó thì chúng ta sẽ luộc nó mau hơn các bạn. Bây giờ mình cũng đã cắt nấm đùi gà xong thì mình bắt một cái nồi nước lên. Các bạn bắt cái nồi nước lên cho sôi thì các bạn cho vào trong cái nồi nước này là một ít muối nè, một ít đường ha, để chúng ta luộc cái phần nấm của mình nó ngọt, nó đậm vị hơn các bạn, nó sẽ thấm gia vị vô trong cái phần nấm của mình hơn ha. Thì các bạn luộc trong cái phần nấm này thì các bạn luộc cho nó khoảng chừng từ 3 tới 5 phút là được nha các bạn. Rồi trong khi mình đợi cái phần nấm của mình luộc nó chín thì chúng ta sẽ đem đi chiên đậu hũ nha. Các bạn bắt một cái chảo khác lên thì chúng ta sẽ cho dầu vào để chiên đậu hũ. Các bạn cho từ miếng lên để chúng ta chiên cho nó vàng nha các bạn, vàng đều hết hai mặt là được. Trong thời gian mà chúng ta đợi chiên đậu hũ với lại luộc nấm thì chúng ta sẽ xắt cái phần củ cà rốt này ra. Các bạn xắt củ cà rốt này các bạn thái ra, thái sợi nha các bạn, xắt đừng có quá dày và cũng đừng quá mỏng. Nếu mà mỏng quá thì một lát nữa chúng ta trộn gỏi sẽ không ngon, nếu mà dày quá thì chúng ta trộn nó sẽ không thấm các bạn. Các bạn xắt như vừa mình đã xắt xong hết rồi nè. Bây giờ cái phần đậu hũ thì chúng ta thì nó cũng đã vàng hết rồi các bạn, nó vàng như thế thì chúng ta sẽ gấp hết ra nha. Đó, vàng như vậy là được. Các bạn gấp hết ra thì các bạn để nguội thì chúng ta mới cắt ra, để các bạn để không nóng thì mình cắt. Bây giờ nấm của mình nó cũng đã được rồi nè các bạn, đó ha. 5 phút nấm của mình nó đã chín và nó tèo lại bớt. Thì trong lúc mà mình luộc nấm thì các bạn cũng phải chuẩn bị một cái tô nước đá nha, để chúng ta ngâm nấm của mình cho nó mềm ha, và cho nó còn cái độ giòn. Trong thời gian đó thì mình để lấy cái nước luộc nấm mình sẽ trụng cái phần cà rốt luôn. Các bạn để trụng cà rốt của mình trong vòng từ 1 đến 2 phút nha, để cho nó vừa héo cái phần cà rốt của mình lại là được. Đó. Bây giờ cà rốt của mình đã trụng được 2 phút và nó đã sôi như thế, nước nó đã sôi như thế này. Các bạn thấy không, cái màu cà rốt của mình nó đã đậm vị đỏ hơn. Thì chúng ta cũng phải để trong cái tô nước đá luôn các bạn, cho nó còn cái độ giòn ha. Thì trong đó thì chúng ta sẽ xắt củ hành tây nha các bạn.
Củ hành tây thì các bạn cũng để trong cầm một cái sắt, các bạn sắt thiệt mỏng nha. Các bạn chẻ nó ra làm đôi thì chúng ta sẽ sắt cho nó thật là mỏng, càng mỏng càng ngon nha các bạn. Các bạn rồi mình đã sắt củ hành tây xong thì chúng ta cũng sẽ để trong một cái tô đá luôn để khử cái mùi hôi của hành tây nha. Trong cái thời gian mà mình để hành tây ở trong nước đá thì các bạn sẽ dần vào đây một muỗng nước đường, một muỗng đường nha các bạn, để tạo cho cái hành tây của mình nó sẽ trong hơn và giòn hơn nha. Đó, thì các bạn sẽ dần vào đây một ít đường. Đó, thì trong thời gian mình đợi hái của mình thì mình sẽ chắc nước lọc cái phần hạt chanh dây này ra các bạn. Mình chỉ lấy cái nước thôi, bỏ cái hạt đó đi. Thì cái phần chanh dây này thì mình sẽ sử dụng tương đương là 3 trái. Giờ cái tàu hũ của mình nó đã mềm rồi nè các bạn, mình sẽ cắt nó ra nha các bạn, cắt sợi nó ra, cắt sợi giống như là mình xắt củ cà rốt hồi nãy gì đó các bạn cắt sợi nó ra như vậy cho đến hết cái phần đậu hũ của mình nha. Rồi bây giờ phần đậu hũ thì mình cũng đã xắt xong hết rồi nè các bạn. Kế tiếp thì chúng ta cũng sẽ xắt cái phần nấm đùi gà của chúng ta ra. Các bạn xắt nấm đùi gà xắt sợi giống như hồi nãy mình xắt củ cà rốt luôn. Xắt nhỏ nhỏ ra. Tương đối nha các bạn, không quá dày và đừng quá mỏng. Đó, các bạn xắt như vậy là được. Xắt sợi các bạn xắt cho đến khi hết nha. Bây giờ là đến chúng ta bằng cái nước sốt để chúng ta ấy các bạn. Mình sẽ sử dụng 2,5 muỗng nước chanh dây nha. 2,5 muỗng nước chanh dây là tương đương 3 trái đó các bạn. Tiếp theo là đường ha. Mình sẽ sử dụng là 4 muỗng đường các bạn. Tiếp là nước mắm. 3 muỗng đường, 3 muỗng chanh dây nè, 4 muỗng đường ha, và 3 muỗng nước mắm. Tiếp theo thì ớt thì các bạn không cần phải xắt nhỏ nó ra đâu, chúng ta lấy kéo chúng ta cắt nó ra luôn. Đó, thì các bạn quậy cái nước sốt này ha, để một lát nữa cho nó tan hết đường thì để chúng ta trộn rỗi nha. Trong thời gian mà đó thì chúng ta sẽ chiên cái phần bánh phồng tôm nha các bạn. Bắt quả chảo lên cho dầu hơi nhiều xíu để chúng ta chiên bánh phồng tôm. Bây giờ các bạn cho dầu nó nóng thì các bạn cho bánh phồng tôm vào để chúng ta chiên. Đó, cái dầu này của mình nó hơi nóng rồi nè các bạn, nó nóng quá nhiều luôn á. Bởi vậy mình chiên bánh phồng tôm nó hơi bị vàng nhiều ha. Nếu mà nó vàng bây giờ thì mình cũng đã chiên xong cái phần bánh phồng tôm rồi nữa các bạn. Kế tiếp thì chúng ta sẽ đi trộn cái phần những cái nguyên liệu của chúng ta để làm gỏi nha. Trước tiên thì mình sẽ cho củ cà rốt nè, nấm nè, tàu hũ nè, để chúng ta cho hết vào đây. Các bạn cho hết vào thì cuối cùng thì chúng ta cũng sẽ cho cái phần củ hành tây vô luôn nha các bạn. Đó, thì mình sẽ trộn sơ nhớ lại. Rồi kế tiếp thì mình sẽ cho cái phần nước mắm hồi nãy mình mới pha cái nước sốt để chúng ta trộn gỏi ha. Bây giờ chúng ta cũng sẽ cho nó vào đây luôn, chan nó vào đây luôn. Các bạn chan nó vô thì các bạn cho nó chan vô đây khoảng 4 muỗng để chúng ta trộn lại là được đó các bạn. Trộn xong thì các bạn sẽ cho rau răm lên để chúng ta trộn lại như thế chỉ là xong rồi đó các bạn. Vậy chúng ta cho nó ra dĩa thôi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ cho nó hết ra dĩa ha. Mình cho ra dĩa xong thì chúng ta sẽ cho nó chất đậu phộng lên nha các bạn. Giờ các bạn nêm nếm lại coi nó vừa ăn hay chưa nha. Nếu nó chưa vừa ăn thì các bạn có thể cho thêm một ít nước sốt nữa. Còn khẩu vị của mình là gì thì nó đã vừa. Khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của các bạn ha. Bây giờ mình đã cho nó hết ra dĩa thì chúng ta sẽ rắc đậu phộng lên cho nó bắt mắt hơn nha. Các bạn thấy không? Rất là hấp dẫn luôn. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ cho những cái bánh phồng tôm lên các bạn. Khi nào mà chúng ta ăn thì chúng ta sẽ lấy bánh phồng tôm ha, xúc với lại ăn với lại cái
phần gỏi này rất là ngon. Và đến đây cái mọi gỏi nấm đùi gà của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.